giúp bé nhận biết màu sắc bé học màu sắc màu gì đây màu đỏ màu gì đây màu đen màu gì đây màu vàng màu gì đây màu tím màu gì đây màu xanh lá cây màu gì đây màu xanh da trời tiếp tục nhé màu gì đây màu đỏ màu gì đây màu đen màu gì đây màu vàng màu gì đây màu tím màu gì đây màu xanh lá cây màu gì đây màu xanh da trời bây giờ khó hơn chút nhé màu gì đây màu vàng màu gì đây màu tím màu gì đây màu đen màu gì đây màu đỏ màu gì đây màu xanh da trời màu gì đây màu xanh lá cây tiếp tục nhé màu gì đây màu xanh da trời màu gì đây màu tím màu gì đây màu đen màu gì đây màu vàng màu gì đây màu đỏ màu gì đây màu xanh lá cây lần cuối nhé màu gì đây màu đen màu gì đây màu đỏ màu gì đây màu xanh da trời màu gì đây màu tím màu gì đây màu vàng màu gì đây màu xanh lá cây xin chào hẹn gặp lại các em nha